Chào các bạn đã quay trở lại với kiến thức tu bi. Sỏi thận là bệnh đường tiết niệu thường gặp nhất. Sỏi có thể ở bất kỳ vị trí nào trong đường tiểu như thận, niệu quản, bàng quang và niệu đạo nam giới. Sỏi thận có biểu hiện khá đa dạng, từ việc âm thầm gây thận ứ nước không triệu chứng đến tình trạng đau quặn bụng phải đi cấp cứu. Chúng là những tinh thể rắn hình thành trong thận từ các chất trong nước tiểu. Quá trình này được gọi là quá trình tạo sỏi thận. Sỏi thận có thể nhỏ hoặc lớn đến vài cm. Những viên sỏi lớn lấp đầy bể thận và các ống mang nước tiểu từ thận đến bàng quang được gọi là sỏi san hô. Bệnh sỏi thận có nhiều nguyên nhân và có thể ảnh hưởng bất kỳ phần nào của đường tiết niệu từ thận đến bàng quang của bạn. Những viên sỏi có thể hình thành nếu nước tiểu có chứa quá nhiều các hóa chất nhất định, chẳng hạn như canxi, axit uric, kystin hay sỏi struvit. Chế độ ăn uống có lượng protein cao và uống quá ít nước có thể làm tăng nguy cơ bị sỏi thận. Ngoài ra, còn có sỏi axit uric xảy ra thường xuyên hơn nếu có bệnh gút. Sỏi struvit hình thành thường xuyên hơn trong nước tiểu bị nhiễm trùng. Sỏi thận là một bệnh khác phổ biến. Bất cứ ai cũng có thể mắc bệnh sỏi thận. Tuy nhiên bệnh thường gặp ở người lớn tầm 40 tuổi trở lên. Bạn có thể hạn chế khả năng mắc bệnh bằng cách giảm thiểu các yếu tố nguy cơ. Phần này do thời lượng có hạn nên mình để link dưới phần mô tả để các bạn tìm hiểu thêm nhé. Cách nhận biết sỏi thận khá phức tạp. Khoảng 1/3 dân số bị sỏi thận, nhưng chỉ một nửa trong số này có triệu chứng. Tuy nhiên, ngay cả khi không có triệu chứng, những viên sỏi có thể gây ra nhiều vấn đề, chẳng hạn như nhiễm trùng và ngẽn dòng chảy nước tiểu. Khi những viên sỏi bị mắc kẹt trong niệu quản, các triệu chứng sẽ bắt đầu xuất hiện. Các triệu chứng thường gặp nhất là đau đớn dữ dội, cơn đau quặn thận, xuất hiện sau đó biến mất và thường di chuyển từ hông lưng, sườn, đến bụng dưới và đến bìu. Những triệu chứng khác bao gồm đau lưng, đùi, bẹn, cơ quan sinh dục, tiểu máu, buồn nôn và nôn mửa, ớn lạnh, sốt, cơn đau quặn thận thường xuyên, đi tiểu gấp, đổ mồ hôi. Còn một vài triệu chứng và dấu hiệu khác khó phân biệt mà mình không đề cập tới. Nếu như có các triệu chứng trên, tốt nhất hãy đến và tham khảo ý kiến của bác sĩ để có hướng điều trị tốt nhất nhé. Bạn cũng có thể tăng nguy cơ mắc bệnh sỏi thận khi có người trong gia đình bị, hoặc bạn ăn quá nhiều muối hoặc đường, hay bệnh hoặc phẫu thuật về đường tiêu hóa chẳng hạn như viêm ruột hoặc tiêu chảy mãn tính có thể làm thay đổi quá trình tiêu hóa, từ đó ảnh hưởng khả năng hấp thụ canxi và nước của bạn. Nếu như bạn mất ngủ quá dài hoặc nhịn ăn sáng quá lâu cũng gây ảnh hưởng và bị bệnh sỏi thận đấy. Cách phòng tránh tốt nhất là ăn uống, ngủ nghỉ hợp lý thì nguy cơ mắc các loại bệnh sẽ giảm xuống. Hiện nay để phát hiện sỏi thận thì các bác sĩ sẽ chụp X-quang, siêu âm ổ bụng để phát hiện ra các loại sỏi. Và để điều trị được sỏi thì phải cần nhiều đến những yếu tố khác, chẳng hạn như kích thước và số lượng, vị trí của những viên sỏi thận và liệu có xảy ra nhiễm trùng hay không. Hầu hết những viên sỏi thận nhỏ có thể đi tiểu ra tự nhiên mà không cần sự giúp đỡ của bác sĩ. Cách đơn giản nhất để điều trị những viên sỏi thận nhỏ là uống nhiều nước để cơ thể tự thải ra. Bác sĩ có thể kê toa các loại thuốc giúp giảm đau và thuốc kháng sinh nếu có dấu hiệu nhiễm trùng. Và nếu những viên sỏi ấy không thể tự thải ra ngoài, bạn phải đến bệnh viện để bác sĩ tiến hành các phương pháp chữa trị khác như xoi niệu quản. Đây là cách hay dùng nhất vì nó đơn giản hơn những cách khác. Khi ấy các bác sĩ sẽ sử dụng một công cụ mỏng dài có kính quan sát để tìm sỏi. Công cụ này được đưa vào niệu đạo và bàng quang để đến niệu quản. Sau khi đã tìm thấy sỏi, các bác sĩ có thể gấp bỏ hoặc có thể phá vỡ chúng thành các phần nhỏ hơn bằng laser. Cách thứ hai là tán sỏi ngoài cơ thể bằng sóng xung. Đây là phương pháp dùng sóng xung kích để phá vỡ viên sỏi thành những mảnh nhỏ hơn để có thể thải ra. Nếu như viên sỏi quá lớn hoặc nằm ở vị trí không thể sử dụng phương pháp sóng xung thì các bác sĩ sẽ sử dụng bước cuối cùng, đó là tiến hành phẫu thuật để lấy chúng ra. Sỏi thận là bệnh khá phổ biến. Biện pháp phòng ngừa sỏi thận hiệu quả nhất là uống nhiều nước, kiểm soát tốt bệnh gút và nhiễm trùng đường tiểu. Các thuốc nội khoa làm tan sỏi có tác dụng rất hạn chế, do đó việc can thiệp ngoại khoa hầu như là cách duy nhất điều trị triệt để sỏi thận. Nếu bạn bị sỏi thận hoặc tái phát thường xuyên, bạn nên đi khám các bác sĩ chuyên khoa thận học để tìm thêm các nguyên nhân đặc biệt gây ra sỏi như tăng canxi máu, cường tuyến cận giáp. Chế độ ăn giàu canxi là cần thiết và không phải là nguyên nhân gây ra sỏi thận. Do đó nếu bạn bị sỏi thận, vẫn nên duy trì sữa và các sản phẩm từ sữa. Rất mong những kiến thức mà mình chia sẻ sẽ giúp ích được cho mọi người. Nếu thấy hay hãy like, share và đăng ký kênh để ủng hộ mình và xem những video mới nhất nhé. Xin chào.